요거 이게 될게요. Cái phần nguyên lý thì vẫn còn một chút nữa thì thầy sẽ giảng nốt phần nguyên lý rồi thầy sẽ chuyển sang cái chuyên gia của bên mình. Tiếng kia bây giờ con chua 이렇게 이렇게 이제 컨트롤을 드는데 여러분들 여기서 이거 있지 않습니까? 이거? Một cái giá trị giới hạn 이 này. 부분은 이거를 0.8에서 1.2를 지금 여기다 곱하는 거잖아요. Tức là nó sẽ là giá trị giới hạn từ 0.8 đến 1.2 đúng không? Xong nó sẽ ra được cái giá trị đây để mình cộng vào. 근데 이거를 0.8에서 1.2로 안 하고 Ví dụ mình có thể thay đổi giá trị giới hạn ở đó. 여기를 0.2 Ví dụ là mình sẽ là hay là 3.2. 여기는 마이너스 0.2 Ví dụ ở dưới là 이렇게 변환시키면 khi mà mình thay đổi giá trị giới 여기는 hạn 어떨까? này, 여기 thì ở đây nó sẽ thay đổi như nào? 여기는 더하기는 하면 Thì ở đây là 더하기 cộng vào đây. 그러죠? 0.8 이 값이 0.8이 돼서 여기가 0.8 곱하는 거는 이게 이거 곱하기 여기 하는 거거든요. Vừa nãy nếu mà cái giá trị giới hạn của mình từ 0.8 cho đến 1.2 đúng không? Ví dụ nó 0.8 thì ra đây nó sẽ là cộng là 0.8. Đây, cộng vào đây là 0.8 này. 그러니까 여기가 만약에 100이면 여기는 80 되는 거예요. 그때는 여기를 만약에 0.8, 1.2로 생각하면 이게 아, 점점 곱하기, 커져서 곱하기. 네, 0.8 곱했다는 것은 Xin lỗi nhé, nó là nhân chứ không phải là cộng ạ. 0.2를 뺐다는 걸 말씀해요. Được rồi. 그러잖아요. 그리고 곱하기는 Là 0.8 đúng không? 0.8 ra đây mình nhân nhé. Ví dụ ở đây là 100 nhân 0.8 là có 80 đúng không? 그런데 이거는 이제 트림이라고 하는데 트림. Cái này thì nó sẽ gọi là stream. 머리를 많이 이렇게 머리가 이제 지저분한 사람이 대충 이렇게 머리를 깎고 Nó sẽ là cắt đi cái giá trị giống như thầy đang ví dụ như là tóc của mình mọc dài thì mình sẽ cắt tóc đi đúng không? 많이 깎고 그 이후에 조금씩 이렇게 다듬는 거 그게 트림이에요. Trim tức là mình sẽ cắt những cái giá trị nghĩa là cắt nhỏ dần. 그래서 이 값이 되게 큰데 이걸로 한 뭐 10% 20% 변경시키는 거 이걸 트림이라고 하는 거예요. 트림. Thì thông qua cái giá trị kia mình nhân vào đây thì nó sẽ giảm được, ví dụ như là 0.8 thì mình sẽ giảm 20% đúng không? Của cái giá trị lúc mà là setting point đầu tiên của mình. 근데 이거를 온도가 이렇게 하면은 킬로와트 트림이고 이걸 공기량이라고 보면은 오토 트림이고 Thì 그러죠? nếu mà filter thì nó sẽ gọi là filter trim, còn nếu mà không khí thì là air trim. 그런데 만약에 이게 보일러 마스터다 Ví dụ đây là boiler master chẳng hạn. 그러면은 그 압력 에러 Thì nó sẽ là error của áp lực. 여기 온도 에러 가지고 트림하고 있죠. Thì ở kia thì là nó sẽ là không theo nhiệt độ thì nó sẽ trim tức là nó sẽ cắt giá trị đúng không? 공기는 O2 산소 농도 Thì còn không khí thì lại sẽ là cắt O2 cho nên cắt. 그다음에 거기는 다 이렇게 곱하기를 해요. 곱하기. Ở đây đều là nhân. 근데 보일러 마스터는 압력 에러 가지고 트림하잖아요. Thì nhưng mà boiler master thì nó sẽ là dựa trên áp lực đúng không? Đây không phải dấu cộng 그건 đâu, 더하기로 한다. nhân này nhân. 그리고 곱하기로 하나 더하기로 하나 이렇게 변환식을 적용하면 같은 것이다. Thì nó sẽ biến đổi là nhân thêm một cái giá trị nhỏ hơn để mà cắt bớt cái giá trị từ đầu set point của mình. 그래서 여기 이 얘기까지는 트림 하는데
셋 포인트를 트림하는 거예요. đây cái khái niệm về 키워드도 트림하고. string kìa, tức là mình sẽ thay đổi cái giá trị, dùng cái string này để thay đổi giá trị của set point. 이셋 포인트를 이 키워드 셋 포인트를 트림하고 에어 셋 포인트도 여기가 퍼너스 아웃이라는 건 노트. 그러니까 이거 트림하고. Thì ở đây là ví dụ như là pivoter ấy, thì nó sẽ là sẽ theo sự thay đổi của nhiệt để mà stream để cắt cái set point của mình. Còn không khí thì sẽ là O2 theo tùy theo thay đổi O2 để stream về set để thay đổi set point. 근데 여기가 이게 만약에 연료량 요구량이면은 Ví dụ ở kia là lượng nhiên liệu là lượng than ấy. 여기는 압력 셋 포인트와 압력 에러를 가지고 트림하는데 Thì ở 거기는 đây nó sẽ là theo error của áp lực, nó sẽ thay đổi tùy theo thay đổi áp lực để nó stream. 근데 để 보통 nó- 더하기 간다고 để 있어요. nó cắt. Thường nó sẽ là nhân lên ạ, vì giá trị nó sẽ nhân lên từ 0.8 đến 1.2. 그래서 우리가 이제 크게 볼 때 여기 볼 때 PI가 선행식으로 트림하는 거다. Thì khi mà stream này thì mình sẽ thay đổi cái giá trị ở đây và cái đường tiền tín hiệu. 그다음에 그래서 제가 이제 마지막으로 하고 싶은 얘기는 이거거든요. Cuối cùng là cái phần này 최종적으로 이건데 아까 처음처럼 이렇게 생각해보 만약에 출력 설정치 출력가 정해지잖아요. 운전원이. ví dụ như là cái công suất máy điện, cái set point công suất máy điện mình đã có rồi đúng không? 운전은 여기다가 700이라고 친다. Khi đó thì mình sẽ điền set point là khoảng 700 MW ạ. Nhưng mà không nhìn rõ. 잘 보이네요. 운전원이 만약에 여기다가 700 이렇게 치면은 Ví dụ ở đây của mình là 700 đúng không? Mình sẽ để là công suất của nhà máy là 700 này, để set point là 700. 이 선행식에 따라서 테이블에 따라서 Sau này nó sẽ đi qua cái 연료 cái 통수가 table 정해져요. ấy, cái bảng này. 통수가 정해지고 Xong nó sẽ xác định được bao nhiêu tấn nguyên liệu này. 그 연료 통수를 보일러 마스라고 합니다. Thì chỗ này là đến sau nó sẽ đi qua đến boiler master. 이게 연료 통수가 이제 이 출력 통수에 따라서 연료 통수가 정해진 연료를 피드 받아서 PI 코드를 하면 된다. Đó, khi mà mình set một cái point liên quan về công suất này nó sẽ đi qua cái bảng này để biết là bao nhiêu tấn nguyên liệu, và nó sẽ đi qua boiler master và nó sẽ cấp đúng cái phần nguyên liệu vào, xong rồi nó sẽ có feedback. 그다음에 연료 셀 포인트가 정해진 보일러에서는 뭘 정합니까? 물을 얼마큼 넣어서인가를 정해야 돼요. Sau rồi đến boiler đúng không? Thì nó sẽ phải quyết định cái gì, là phải quyết định bao nhiêu nước vào boiler đúng không? 그러면 이제 이 테이블에 의해서 연료 셀 포인트 아니고 피드 워터 셀 Sau 포인트가 rồi đến 정해져요. cái table này thì nó sẽ quyết định là bao nhiêu nước. Còn cái table là pivoter này cần bao nhiêu nước vào boiler. 그리고 피드 워터를 컴퓨터에 피드 받아가지고 펌프 Đó, sau đó đến cái nó sẽ có tín hiệu vào pivoter, xong rồi bơm nước vào. 그다음에 보일러에서 연료가 정해지면 이 연료에 따라서 뭐가 정해집니까? Tiếp tục là khi mà đã có tín hiệu là cần bao nhiêu nguyên liệu rồi thì mình sẽ quyết định tiếp đến cái gì ạ? 공기 셀 포인트가 정해져요. Sẽ đến là cái table của không khí đúng không? 그러겠죠. 그 공기 셀 포인트가 정해지면 공기 검출해가지고 PDF 받아가지고 생각을 하면 된다. Đó, sau rồi nó sẽ quyết định, nó sẽ truyền tín hiệu đến cái kết quả để cho không khí vào. 근데 이렇게 이제 계속 운전을 했을 때 터빈도 마찬가지다. 터빈 500메가 Ở bên trên cũng liên quan đến turbine đúng không? 700메가 그 셀포인트 메가 셀포인트 정해지면 이 커브에 의해서 터빈 마스라의 밸브 커브가 정해진다. Khi mà mình có cái set point về công suất này, xong rồi nó sẽ đi qua cái table của turbine, rồi nó sẽ về turbine master. 그다음에 Điều 메가 chỉnh của mở van turbine. 발표의 출력을 피드 받아가지고 커브를 하면 된다. Đó, xong rồi nó lại tiếp tục nó quay feedback về và nó sẽ điều chỉnh 근데 이게 이제 hoạt động turbine của mình. 해서 계속 운전 오랫동안 하면은 이때
여기 온도. 이 물이 얼마 들어가면 공기가 연료가 들어가서 물이 얼마 들어갔으니까 그러면 여기 온도가 설계치에 맞게 나와야 된다. Nhưng nếu mà nó vận hành chuẩn ấy, thì là khi mà mình đưa là công suất bao nhiêu vào nguyên liệu bao nhiêu ra rồi mình dùng nước bao nhiêu dùng không khí bao nhiêu thì nó sẽ phải ra đúng cái giá trị nhiệt độ mà mình mong muốn đúng không? 근데 설계치에 안 나오면 Nhưng mà nếu mà nó không được đúng cái ra được cái giá trị mà mình sẽ nhiệt độ mà mình setting nhá từ đầu á, 너무 크거나 너무 작으면 ví dụ nó nhỏ hơn hoặc là 이걸 근거로 nó lớn hơn cái nhiệt độ đó 이렇게 캠프 컬렉션을 한다. thì nó sẽ có cái phần calculation đấy để tính. 템프를 가지고 피버트를 셋 포인트를 컬렉션하면 되는 거죠. Thì nó sẽ là cái để thu thập thông tin liên quan đến nhiệt độ để mà mình gọi là mình feedback lại cho phía pivoter ạ. 그래야 이 전체 계통이 워터 온도 계통이 밸런스가 맞는다. Thế thì phải như này thì cái hệ thống nước cũng như là nhiệt độ của mình nó mới cân bằng với nhau được. 그 다음에 이 설계에 의해서 O2도 설계치 3%가 나와주면 3%가 안 나오면 Ví dụ như là O2 của mình 필요에 phải ra 따라서 là 3% nhưng mà nó không ra đúng được là 3% chẳng hạn. O2를 가지고 Thì nó sẽ có 에어셋 포인트를 컬렉션한다. thì nó sẽ thu thập những cái thông tin liên quan đến O2 có O2 collection đấy ạ. 그런데 이때 메가와트 500 나오면 주파수가 베트남은 50Hz 딱 맞아야 된다. Ví dụ như là tần số của mình có thể ra được đúng là 50 MHz đúng không? 근데 50Hz가 보통 안 맞는다. 그러면은 프리퀀시를 받아서 밸브를 또 컬렉션한다. MHz 50 MHz. 50 그냥 해도 돼. 주파수. Ví dụ 50 thì mình sẽ phải ra được tín hiệu là 50 không phải MHz, xin lỗi. Thì nếu mà nó không ra được đúng cái tần số, nếu mà nó không ra được đúng tần số là 50 thì là nó sẽ phải thu thập thông tin liên quan đến tần số ạ. 그리고 이 보는 마사이에서 연료가 가령 여기가 200톤 세트가 나온다. 700메가와트 때 200톤 세트가 나오면 200톤이 들어가면 스팀 엔탈피가 설계대로 나와야 된다. 그렇죠? Nghĩa là khi mà mình khi mà mình đi qua boiler master ấy thì là phải có một cái lượng than mình đã quyết định được cái lượng than đi vào là bao nhiêu rồi 석탄 들어가면 뭐가 나오나요? 네, 엔탈피도 이거 엔탈피. 열 칼로리 열에는 Thì một cái nhiệt độ đúng không? Một cái nhiệt trị nó ra là phải chính xác đúng không? Nhưng mà nó sẽ không, ví dụ nó không ra được đúng cái nhiệt trị theo đúng mà nó phải ra chẳng hạn. 그런데 그게 안 나오면 이 칼로리를 검출해가지고 연료를 더 넣을 수 있도록 좋지 않다. PI 컨트롤. Thì nó sẽ thông qua PID của mình thì nó sẽ khi mà nó thấy ra không đúng không nhiệt trị của mình thì nó sẽ điều chỉnh để nó sẽ control để nó thêm được nhiên liệu vào để ra được đúng nhiệt trị. 그럴 때 여기 보일러 압력 여기 터빈 앞에 이 압력도 설계치가 나와야 된다. Áp lực cũng vậy, áp suất nó cũng phải ra được đúng những cái con số mà set point của nó. 그런데 그 압력이 설계치 안 나오면 압력 컬렉션을 보일러 마스터에다 한다. Thì nếu mà áp lực nó không ra đúng theo cái áp lực thực tế của mình theo set point của mình thì phần này nó cũng sẽ có collection của vậy thu thập thông tin của cái áp lực ở bên trên. 이렇게 놓고 보니까 어떻습니까? 근본 실과 메가와트 세포드 유니트 로드 뒷면이가 돼가지고 연료, 그 다음에 공기, 피버터, Khi mà mình nhìn vào một cái sơ đồ chung này thì mình sẽ thấy là nó sẽ là một cái vòng tuần hoàn là 터빈 메가와트가 루프가 다 똑같아요. khi mình nhìn vào đây thì sẽ thấy là cái nguyên tắc cái loop của nó ấy, là nó sẽ rất là giống nhau giữa ví dụ là không khí này rồi filter này rồi than này rồi kể cả bên turbine nữa. 동의하십니까? Mọi người đồng ý hoặc là hiểu là nó giống nhau. 그리고
이제 이게 이제 마지막인데 여기처럼 Đây là cái trang cuối của phần này. 다른 출력 설정지가 정해지면은 Khi mà 마스터가 정해지고 khi mà đã có quyết định là công suất của nhà máy ra là bao nhiêu rồi, 그다음에 이 압력, 이 rồi 압력을 피력 받아가지고 áp suất nó nhận được feedback về rồi nhé. 이 출력을 얼마 내기 위해서 압력이 정해진 값 Thì nó cũng sẽ có một cái 하고 비교해서 PI 표시를 한다. nó cũng sẽ có một cái bảng để biết là áp lực áp suất nó sẽ phải như nào, đúng không? Thì nó sẽ chuyển về PID này. 그리고 이거는 압력 컬렉션이고 Xong xuống đây là sẽ có thu thập thông tin về áp suất. 그러면 여기 또 보일러 마스터가 정해지면은 Khi mà boiler master ở đây nó đã quyết định rồi 피부어트도 이렇게 thì 정해지지만은 nó boiler master ở đây thì nó sẽ quyết định cái lượng filter sẽ phải đi. 피부어트가 정해지지만 이때 이 출력에 따라서 템프 세트도 정해져요. Rồi. Cái này thì là tempo set, tức là set về nhiệt độ nhé. Thì nó cũng sẽ theo cả set cả nhiệt độ để đưa ra đi vào cái filter nữa. 그 템프는 여기로 말하면 세퍼레트 이거 말고 세퍼레트 아웃네 템프 세포인트가 Set point 정해져서 của nó là cái separator outlet thì nhiệt độ của separator ấy. 여기 또 PI 컨트롤에서 컬렉션을 한다. 피부어트를. Đó, xong rồi nó đây là bảng liên quan đến nhiệt độ của separator outlet để nhiệt độ đi ra. Sau rồi nó sẽ về PID. Sau đó nó sẽ có thu thập thông tin liên quan đến nhiệt độ. 그다음에 연료가 정해져서 거기에 따라서 공기가 Khi mà Cũng boiler như là master nó đã quyết định là cần bao nhiêu nhiên liệu thì nó sẽ quay về kia để quyết định là cần bao nhiêu lượng khí. 정해지면 O2. Thì lúc này sẽ 이 có O2를 검출해서 nó sẽ giám sát cái lượng O2 ra. 여기서 나온 O2 세포인트하고 PI 컨트롤에서 또 Nó sẽ ra cái lượng O2 공기를 rồi nó về đây. Nó sẽ thu thập thông tin về O2 rồi về PID. 그러면 컬렉션 하는 게 공기 컬렉션. Nó sẽ có thu thập thứ nhất là về các dữ liệu liên quan các dữ liệu liên quan đến O2 đó của không khí. 여기 압력 컬렉션. Rồi áp suất đây là nhiệt độ đây nhiệt độ. 더하기나 곱하기나 같은 거니까 압력 컬렉션. 이게 다 동일하다고 생각되시죠? Nó sẽ là 그렇죠. nghĩa là cái quá trình của cái nguyên lý của nó là giống nhau. Ví dụ đây là dấu nhân hay là đây là dấu cộng thì nó cũng sẽ là để lớn hơn, đúng không? 그렇게 됐을 때 발전기 출력이 700mW가 나오면 터빈 속도도 3천에 가야되는 3천이 안 되면 에러가 들어가지고 또 컬렉션 한다. Vì bên tua bin cũng vậy, khi mà mình để giá trị công suất của mình là 700 ra chẳng hạn thì nó sẽ phải, ví dụ bên mình là 3000 RPM chẳng hạn thì tua bin của nó phải quay 3000 RPM, nếu mà không quay đúng thì nó sẽ ra giải error, rồi nó sẽ tiếp tục đưa feedback về để lên hệ thống. 여기까지 보셨는데 운전원들을 오셨으니까 여기는 이제 터빈하고 보일러 관계 정상 운전 중에 관계를 지금 나타내고 있어요. Đây là cái bảng nó sẽ giải thích về mối quan hệ giữa tua bin với cả boiler trong tình trạng mình vận hành bình thường. 기동 터빈을 기동을 스피드 셋포인트를 가지고 기동을 해서 Khi mà mình khởi động tua bin thì mình sẽ có một cái giá trị setting cho tốc độ, đúng không ạ? 그러면은 이제 터빈 속도가 Thì tốc độ của tua bin 나오고 nó sẽ ra cái feedback ạ. 이 에라 가지고 Xong rồi nó sẽ từ error ở đấy ạ. 터빈 밸브를 조절해서 Nó sẽ điều chỉnh van của tua bin, 스피드를 유지를 하죠. rồi nó sẽ duy trì vận tốc của tua bin, đúng không ạ? 그다음에 발전기가 교통병이 Xong rồi cái Thế phát điện của mình 이제 이 출력 셋포인트를 운전원이 중간중간 시켜가지고 이제 이걸 더 막 열어요. 이거 열면 발전기 출력이 더 커져요. xong là dần là để máy phát điện của mình bắt đầu phát điện, đúng không ạ? Thì dần là đưa tín hiệu lên và nó sẽ làm cho mở van lớn hơn để mà công suất phát điện nó sẽ dần 발전기 lớn hơn. 출력이 커지면 Khi mà công suất phát điện thì máy phát điện ra lớn dần lên. 어느 정도 운전원들이 이 출력 셋포인트를 정하죠. Thì lúc này mình sẽ quyết 보일러 định DCS에서. khi mà cái ở phần DCS của mình trên hội người điều khiển thì mình sẽ quyết định giá trị set point của công suất phát điện.
그걸 보통 유닛 디맨드라고 하고, nó sẽ là eroding nữa. 유닛. 근데 이거는 협인 쪽으로 가서 Cái giá trị này nó cũng sẽ đi 출력 세 포인트가 되는 거죠. nó cũng sẽ đi ngược lại về cái tua bin và trở thành cái set point của công suất đi ra. 그다음에 이 값은 바로 보일러 연료를 얼마 넣으라는 보일러 마사가 되고, Và cái giá trị này nó cũng sẽ đi xuống boiler master ạ. 보일러 마사가 정해지면 연료, Khi mà 필터부터 에어가 khi 정해지고, đi xuống boiler master thì nó sẽ quyết định được các cái giá trị liên quan đến khí, rồi liên quan đến filter, liên quan đến nguyên liệu ạ. 여기 FX는 좀 생략했어요. 그렇게 해서 이쪽에 또 압력 세 포인트도 정해야 돼요. Ở đó nó cũng sẽ có set point liên quan đến áp suất. 출력을 얼마 내기 위해 그 압력이 얼마 나와야 된다 그런 얘기죠. Thì tức là ví dụ mình muốn công suất ra là bao nhiêu thì sẽ phải có được set point áp lực là bao nhiêu, áp suất là bao nhiêu. 그래서 만약에 이제 이렇게 정상 운전을 하다가 Trong trường hợp mà mình đang vận hành bình thường như này, 이쪽에 이제 부하가 많이 걸리는 전력 소비를 많이 하면 주파수가 떨어진다고 했죠. giống như vừa nãy thầy có nói, nếu mà chẳng hạn là phía mạng trên lưới của mình sử dụng điện nhiều dẫn đến là tần số của mình bị giảm xuống ấy ạ. 주파수가 떨어지면 터빈 속도 떨어진다고 했죠. Thì là tốc độ của tua bin nó cũng sẽ giảm đúng không ạ? 터빈 속도 떨어지면 에라가 플러스 나오겠죠. Thì tốc độ của tua bin nó giảm xuống thì dẫn đến error của mình sẽ là một cộng đúng không ạ? 플러스 나오면 아까 20, 베트남은 25, Thì giống như vừa nãy ở Việt Nam mình thì là hàng 20, ở Việt Nam là lên đến 25 mét. 이거 해서 딱 봐도 Xong rồi nó sẽ đi tiếp ạ. 여기하고 더해줘서 Nó sẽ cộng vào cái giá trị dưới này nữa. 이 값은 지금 대단히 큰 값입니다. Cái giá trị lốt về tải liên quan đến tải thì nó là cái giá trị lớn ạ. 이 큰 값하고 이건 좀 작은 값. Giá trị đây thì nhỏ hơn, còn giá trị error trên này thì nhỏ, còn giá trị lớn này sẽ lớn ạ. 이게 작은 값이 더해져서 바로 터빈에도 열죠. Sẽ cộng hai giá trị là error cộng với giá trị liên quan đến tải này vào, sẽ truyền tín hiệu và nó sẽ làm mở van. 터빈벨을 열면 어떻게 됩니까? Khi mà van của tua bin mở ấy, thì nó sẽ 스팀이 이쪽으로 더 많이 흘러가죠. làm cho hơi vào nhiều hơn tua bin đúng không ạ? 그러면 이쪽 압력이 떨어져요. Thì lúc này áp lực ở đây nó sẽ 보일러 압력이 떨어져요. áp lực nó sẽ áp suất nó sẽ giảm, thì tức là boiler áp suất của boiler sẽ giảm. 보일러 압력이 떨어지면 여기서 여기 ULD에 따라서 보일러 압력 포인트가 있고 실제 압력, TP 스로틀 Thì ở đây là theo UAD thì phía này mình đã có giá trị set point của áp suất lúc đầu đúng không? Còn đây là giá trị áp suất thực tế. 압력 셋포인트하고 압력 비교를 에라를 가져온 Thì 거예요. nó sẽ so sánh giữa set point của áp suất với cả áp suất thực tế thì nó sẽ có error ở đây. 이거는 여기입니다. 이 메가와트 셋포인트가 있고 Ở đây cũng có giá trị set point megawatt ở đây. 실제 메가와트 여기 건조해서 Và ở đây có giá trị megawatt thực tế. 여기 에라 여기 에라가 있죠. Sau đó nó sẽ trừ với nhau đúng không ạ? Sẽ trừ ra để giá trị là error ở đây. 이 에라가 위로 오는 거예요. 메가와트 에라. Cái error này nó sẽ ra đây. 그리고 두 개가 합쳐져요. Nó sẽ cộng hai cái vào với nhau. 압력 에라하고 메가와트 에라하고 합쳐져서 Tức là cái error này megawatt error ở đây sẽ cộng hai cái này vào với nhau. 그래서 이 PI 컨트롤로 가서 이 보일러 마스터를 또 트림하게 된다. Sau đấy thì nó sẽ đi qua PID này, rồi nó sẽ tiếp tục là cái trim vừa rồi đấy, nó sẽ trim đến phía boiler master. Đấy, nó sẽ trim cái giá trị là set point của boiler master. 그런데 이제 이쪽은 가령 아까 최초에 주파수 전기를 사람들이 많이 써서 주파수가 떨어지면은 Đấy là tần số thấp. 밸브를 Tần 열죠. số nó xuống ấy, thì là van nó sẽ mở, tần số thấp xuống van sẽ mở. 밸브를 열면 발생 출력이 커지죠. Khi mà van mở thì là công suất của máy phát điện mình nó sẽ tăng lên đúng không? 근데 발생 출력이 커지면 여기 얘가 마이너스로 나오잖아요. Khi mà công suất tăng lên thì ở error ở đây nó lại thành cộng đúng không? 그러면 이 PI가 이제 줄이죠, 이 값을. Còn cái giá trị PI ở đây nó sẽ thấp xuống. 줄이면 이쪽으로 와서 협의 밸브를 밸브가 줄어들죠. Thì giá trị PI nó thấp xuống đúng không? Thì cái giá trị lên đây nó sẽ thấp xuống.
발생 출력이 주파수가 떨어지기 때문에 발생 출력이 커져 있어야 되는데 잠시 커졌다가 다시 제자리로 돌아오는 거죠. Tức là khi mà tần số của nó tần số nó giảm xuống thì sẽ làm cho máy phát đầu tiên là máy phát điện của mình nó sẽ tăng công suất lên dần, nhưng mà qua hệ thống này thì dần nó tăng dần rồi nó sẽ trở lại về bình thường. 그래서 발생 출력이 제자리로 돌아와 버리면은 이쪽 A제로 대통령장으로 볼 때는 안 좋죠. 왜냐면 주파수 유지에 기여를 못하니까. Ví dụ như là khi mà cái máy phát điện của mình trở lại công suất phát điện bình thường ấy, thì bên phía N0 từ phía mà bên giám sát về phát điện á, A0 là A0 đúng không? Là phía bên A0 ấy thì họ sẽ giám sát là cái việc là cái công suất phát điện của mình đang nó hạ thấp xuống thì nó sẽ không duy trì được tần số đúng không ạ? 그래서 이 에라가 안 생겨야 되는데 생기게 되는 게 어쩔 수 없는 게 방식이니까. Bình thường là error nó phải không có thì mới tốt, nhưng mà trong trường hợp này là không làm thế nào được mà trường hợp bất khả kháng nó sinh ra cái error này. 에라가 안 생기가 해야 되는데 어떻게 하느냐? Thì lúc này là 이게 플러스잖아요. 주파수가 떨어지는 지금 플러스잖아요. vừa nãy là tần số nó hạ xuống đúng không? Kiểu đây là cộng đúng không? 이거를 이쪽으로 따서 Thì lúc này mình sẽ có một cái đường 저기로 ở đây 가서 nữa. 여기 출력 셋 포인트를 증가시켜요. Thì lúc này nó đi sau khi nó đi qua đây ấy, thì nó sẽ tăng cái giá trị set point của công suất lúc đầu ấy ạ. 그러면 이 발전의 출력이 커진 만큼 이 출력 셋 포인트가 커졌으면은 Khi mà công suất phát điện thực tế nó phải tăng lên ý, thì thông qua đây thì nó sẽ làm cho cái set point của công suất lúc đầu nó cũng sẽ tăng lên theo ạ. 그렇게 커졌으면은 이 에라는 없는 거예요. Thì bởi vì là set point của mình tăng lên thì error ở đây của mình cũng sẽ giảm xuống và nó sẽ không có nữa. 이해가 잘 하시겠죠? Mọi người hiểu không ạ? 여러분들이 만약에 정상 운전에 들어가게 되면 이 운전을 하게 됩니다. Khi mà đây là cái quá trình vận hành của một cái hệ thống mà trong lúc mà mình phát điện bình thường ạ. 근데 심전을 어떻게 하느냐에 따라서 이게 없을 수도 있고 있을 수도 있고 값이 달라지는 거예요. Tùy theo mà lúc không lúc mình vận hành thử ấy, thì có thể là có cái giá trị này hoặc không, hoặc là cái hai cái giá trị này nó khác nhau, nó sẽ thay đổi. 혹시 다른 질문 있으시면 Phần này mọi người có câu hỏi gì về này không ạ? Nếu không có thì mình chuyển sang cái phần đến hỏi nhé. Em bảo về 여기까지 하고 아까 그거 thầy sẽ giải thích về đúng cái control loop của Pivotal Master Control Loop. 피드워터 이해하겠습니다. Thì đây là cái Pivotal Control Loop của bên 여기 보니까 nhà máy của mình. 여기 보일러 마사님이에요. 이게 출력 디맨드에 따라서 연료를 얼마큼 넓어진가 Phải có cái 정하는 từ dưới đây là boiler master demand đúng không ạ? Nó sẽ quyết định cái lượng cung để mà đưa vào trong boiler. 이 보일러 마사 디맨드는 아까 발전의 출력을 얼마 내겠다 하는 출력 셋 포인트를 유지하기 위해서 연료를 얼마 내라는 레퍼런스가 정해져 있지 않습니까? Như vừa nãy thầy nói là để mà ra được một cái công suất là bao nhiêu thì boiler master nó sẽ quyết định là sẽ cần bao nhiêu nguyên liệu, cần bao nhiêu than, đúng không ạ? 그리고 보일러 마사가 정해지면 연료량이 정해지면 Khi mà boiler master nó quyết định cái lượng nhiên liệu mà cần phải cung cấp đấy, 연료량이 정해지면은 이제 피거터 양이 정해져요. thì lúc này là feed water, cái lượng feed water nó sẽ được quyết định là cần bao nhiêu. 피거터
양이 정해지면 Nhưng mà cái water nó quyết định lượng là bao nhiêu rồi ạ? 연료하고 연료의 Ở 차가 dưới là lượng nhiên liệu là một nhá. Fuel flow á là cái tổng nguyên liệu, cái tổng dung lượng nguyên liệu đó. 이 토탈 퓨얼 연료량이 큰 가장 상한과 하한을 정해야 돼요. Thì đoạn này nó sẽ có phần là quyết định là nhỏ nhất và lớn nhất của tổng lượng nguyên liệu là bao nhiêu. 그래서 이 의미는 만약에 출력을 올린다. Ví dụ như là mình tăng công suất 출력을 phát điện 올리면 이 값이 막 커지지 않습니까? thì cái giá trị ở đây nó sẽ tăng lên đúng không? 이 값이 커지는데 Thì giá trị nó sẽ tăng lên. 여기서 여기하고 지나가는 그 값 사이의 것만 이쪽으로 통과시킨다. Tức là tại sao nó có giá trị trên dưới là bởi vì khi mà cái giá trị ở đây nó tăng lên ý, thì chỉ có những giá trị nào nằm giữa khoảng tối thiểu và tối đa thì thông qua được thôi. 그래서 출력을 올릴 때는 이 값은 막 커지지 않습니까? 그러니까 Khi mà mình tăng công suất thì cái giá trị ở F ở kia nó sẽ tăng lên này. 출력을 올릴 때 운전원이 이제 출력 제품을 이렇게 올리면 서서히 출력 제품이 커져서 보일러 마사가 컴퓨터 연료를 들어야 되니까. Đúng không? Khi mà mình bắt đầu tăng mình có cái set point liên quan đến công suất này thì nó sẽ tăng dần dần lên như này thì giá trị của boiler master nó sẽ tăng dần dần lên. 그런데 그때 Và nhiên liệu thì đâu nó cũng sẽ quyết định cái lượng nhiên liệu đi vào. 보일러 마사가 커져도 실제 연료는 아직 안 커져요. 천천히 커요. Nhưng mà khi mà giá trị boiler master nó tăng lên ý, nhưng mà cái tổng lượng nguyên liệu nó sẽ tăng chậm hơn. 실제 연료는 천천히 커지니까 이 값하고 이 값하고 머리가 크겠어요. Nghĩa là cái về phía tổng lượng nguyên liệu nó sẽ tăng chậm hơn ý, thì giá trị ở đây thì cái nào lớn hơn. 이 값이 크겠죠. Ở cái giá trị bên trên của boiler master lớn hơn đúng không? 얘는 천천히 오니까. Tại vì là cái giá trị bên dưới nó sẽ lên chậm hơn. 그리고 이 둘 중에 얘가 선택해서 이쪽으로 가고 Thì giữa hai cái này, hai giá trị này thì nó sẽ chọn cái giá trị ở đây nó đi qua. 이게 선택돼서 이 값은 상당히 크게 돼 있어서 이게 이쪽으로 쭉 선택해서 가서 Nó sẽ cái giá trị này nó sẽ đi 키보드 샘플트가 되는 거예요. dần qua thì xong rồi nó sẽ trở thành set point của pivotal. 키보드 샘플트가 되고 Sau đấy nó sẽ thành set point của pivotal. 여기는 끝에서 밸류니까 이게 키보드 더 플로우죠. Ở đây nó sẽ có một cái van set van đúng không? Ở đây nó sẽ chọn là nó sẽ quyết định cái lưu lượng của pivotal. 그래서 이 피규어 풀로 다른 말로 프로세스 밸류 이거하고 델타 플러스 마이너스 L하고 들어가지고 Nó sẽ có lưu lượng của pivotal này cộng với giá trị set point đầu tiên của pivotal đúng không? Thì nó sẽ ra được cái error ở đây này. Mà anh ký lúc nhá, anh ký ăn chưa? 그래서 L하고 해가지고 K 이거는 컨트롤 라인의 이득이죠. Thì cái K là cái gain nhá, là cái gain của cái đường điều khiển á. 컨트롤 라인 이득 가지고 PI 컨트롤에서 피규어도 마스터하고 Nó từ cái error này nó sẽ có giá trị gain để mà đưa vào PID để control đúng không ạ? 이 피규어도 마스터는 BFP 디멘드로 가고요. Xong rồi nó sẽ đến pivotal master rồi thì là nó sẽ thành BFM. 여기는 BFP 예, 터빈으로 구동합니까 아니면 모터로 구동합니까? Thì cái giá trị này nó sẽ ra để vận hành tua bin hay là vận hành motor? Motor hay là tua bin? 네, 모터로 구동하는 펌프예요 아니면 터빈으로 구동하는 펌프예요 BFP가? BFP, mọi người biết không? BFP là sẽ là cái van để điều khiển vận hành cho tua bin hay là cho bơm của tua bin hay bơm của motor ạ? BFP BFP à BFP BFP가 cấp đúng không? Là tua bin đúng không ạ? Tua bin đúng không? 아 BFP
T là Thì là là turbine. 터빈 드리블. 그러면 정상 운전 중에 이 피로드 발사는 두 개로 분리돼요. Khi mà trong vận hành bình thường ấy, thì là cái quarter master nó sẽ chia làm hai đường. 두 개로 분리돼서 하나는 DFPTA로 Một cái nó sẽ là BFPTA, 다른 하나는 DFPTB로 가는 거예요. nó sẽ chia ra làm hai đường để mà điều khiển là BFPTA và BFPTB. 그러면 이제 DFPTA로 가는 거는 이 신호에 또 FX가 써져서 Thì lúc này thì tín hiệu đấy nó sẽ có một cái hàm fx ở đấy nữa. DFP 스피드 디맨드 같아요. Thì nó sẽ liên quan để là nó sẽ là nó có một cái demand, tức là cái nhu cầu để mà mở cái BFPT đấy ra. DFPTB도 마찬가지고. Còn BFPTB cũng như vậy. 그리고 여기서 이 피드백, 피드백 플루는 Feedback của feedback flow nữa. 피드백 플루를 조절할 때는 에코 인의 피드백 플루가 있어요. 에코. Ở phía Echo Inlet ấy, thì là mình cũng sẽ có cái feedback flow ở đấy đúng không ạ? Cái lưu lượng cái water ở Echo Inlet ấy. 에코 인넷에 있는 피드백 플루를 오리피스로 검출해요. 오리피스. Nó sẽ được 이건 이제 오리피스. ODPIS của là gì? Nó sẽ có một cái phần để xác nhận được cái feedback flow ở chỗ Echo Inlet ấy. 오리피스를 검출해요. 오리피스 아시죠? 오리피스. Mình biết không? Cái chắc là tràm. 차. 그러니까 차. Nó là Để đo áp suất nói chung áp suất khác biệt ạ. Cái sự khác biệt của áp suất này. đo lưu lượng dựa trên tranh áp, Là áp lực, cái sự khác biệt của áp lực ở đây nhá. đo lưu lượng dựa trên tranh áp. Trên áp 오리피스를 검출하고 그래서 nó sẽ đo áp lực trên áp bằng cái ODPIS kia. 오리피스를 검출하고 그래서 여기서는 Nó sẽ đo trên áp của cái ODPIS nhé. 현재 피로드 플루가 몇 분인데 플루 자체만 Nó sẽ theo là đúng cái lưu lượng thôi ạ. 그 자체를 계산하는 거죠. Nó sẽ tính đúng cái lưu lượng của đấy ạ. 그 내고 있는 플루를 검출한 다음에 여기다가 Khi mà nó kiểm tra được lưu lượng của cái OLED là lưu lượng của cái cầu đấy ạ. 컴펜세이션을 하면 컴펜세이션은 온도와 압력 가져다가 Nó sẽ từ lấy các cái giá trị từ nhiệt độ cũng như là áp suất này. 여기 온도 nhiệt độ 가져오고 và 프레사 áp 압력 suất 가져다가 컴펜세이션을 video 보상 nó sẽ bổ sung vào 그러니까 온도가 이 피로터 템프가 온도가 너무 높으면 thì nghĩa là nó sẽ lấy từ cái chỗ này là cái chỗ phần để bổ sung á. Ví dụ như là nhiệt độ mà cao lên chẳng hạn, nhiệt độ mà cao á. Cái này là 너무 높거나 낮으면 Nếu mà nhiệt độ mà bị cao hoặc là bị thấp quá 온도가 너무 높거나 nếu mà nhiệt độ cao hoặc là thấp quá này, 낮으면 에러가 생기니까 thì nó sẽ sinh ra error đúng không ạ? 온도 압력에 따라서 Nó sẽ tùy theo, 제어하는 사람들이 보상하는 게 있어요. nó sẽ có một cái phần bổ sung khi mà mình vận hành. nghĩa là cái đoạn này ý đó là tại vì với mỗi một nhiệt độ và áp suất khác nhau thì thể tích và lưu lượng nó là khác nhau, vì vậy nó cần phải xác định thêm cái nhiệt độ và áp suất nữa để quy cái lưu lượng kia về một cái tiêu chuẩn đó, phải thấy đúng không ạ? 그러면은 얘를 그 플로우 있잖아요. 플로우는 온도랑 압력에 따라서 플로우는 좀 달라진다고 보충해야 돼요. đúng rồi. Tức là cái lưu lượng này nó sẽ được quyết định dựa trên cả nhiệt độ và áp suất nữa. Nhưng mà nếu mà nhiệt độ và áp suất có thay đổi thì đây là phần bổ sung á. Ví dụ như là nhiệt độ cao thì mình sẽ bổ sung thêm, hoặc là nhiệt độ
팽창 되지 않습니까? 팽창. Nếu mà nhiệt độ mà cao thì nó sẽ phình ra đúng không? 그리고 온도가 표준보다 높으면 피도 플로우가 더 많이 나오는 것처럼 인식돼요. Nếu mà nhiệt độ mà thấp ạ, thì nó sẽ cho cảm thấy như là cái water nó đang đi ra nhiều. 제대로 된 플로우를 검증하려면 온도 압력을 컵으로 계산한다. Tức là để mà mình đo để có được một cái lưu lượng cái water chuẩn thì mình sẽ phải dựa trên cả nhiệt độ cũng như là dựa trên áp suất nữa. 이 부산하는 이 컴페이테이터 로직도 멤버스 로직 안에 담겨 있다. Cái logic của cái phần compensator và cái phần bổ sung này thì nó sẽ có ở trong cái logic của bên hệ thống của mình. 그다음에 에코인의 템프 프레셔를 가져다가 슈퍼히터 스프레이로. Và ngoài ra thì cái eco inlet nhiệt độ feed water eco inlet thì nó cho nhiệt độ cũng như áp suất nó cũng sẽ quyết định đến cái phần là super heater secondary spray flow nữa, cái dòng phun ở super heater ạ. 그래서 이 스프레이 플로우하고 스프레이 플로우 두 개인데 프라이머리 스프레이, 세컨드 스프레이 Nó sẽ có hai cấp đúng không ạ? Sơ cấp là primary với cả thứ cấp. 두 개를 검증해서 이것도 역시 템프하고 압력 가지고 고정한다. Nó cũng sẽ được bổ sung thêm, nó sẽ có các phần bổ sung theo logic dựa trên là nhiệt độ cũng như là áp suất của feed water ở trong eco inlet. 그래서 에코인에서 온 피로트하고 스프레이 플로우에서 온 피로트가 합해서 진짜 피로트라고 생각한다. Thì cái từ feed water, cái đường lưu lượng feed water từ eco inlet ra cộng với các feed water từ cái spray flow này ấy, thì nó sẽ được cộng vào và nó sẽ trở thành lưu lượng chuẩn, nó chính là lưu lượng chính, nó là lưu lượng chính xác của feed water. 그런데 에코인에서의 피로터 전동기가 3개 있다. Ở eco inlet thì nó sẽ có 3 đường feed water. 슈퍼히터 스프레이는 2개씩 있고 Còn cái vòi phun ở super heater thì nó sẽ có mỗi cấp nó có 2 cái. 그래서 에코로 들어가는 피로터를 검출한 다음에 이제 실제로 보일러로 들어가는 피로터를 계산하기 위해서 Thì nó sẽ tính cái lưu lượng feed water chính xác đi vào boiler ạ. BCP 그 보일러 서플레이션 스포트 있죠? 거기 서플레이션은 BCP đúng không? Có bơm BCB á. BCP đúng không? 보일러로 들어가다가 Nó sẽ bơm vào, 서플레이션하는 양이죠. BCP에 출구에서 nó sẽ có một bơm vào boiler và sẽ có một phần là để tuần hoàn ra thì tuần hoàn đúng không? 그거는 보일러로 들어가는 것이 아니니까 뺀다. Còn cái phần mà để đưa ra tuần hoàn thì nó không được đưa vào boiler đúng không? Thì nó sẽ trừ cái lưu lượng feed water đi ra đó. 그러니까 그 부분이 이제 빠지면 실제 보일러로 들어가는 필요를 Còn đây vừa rồi là mình tính rồi cộng hai cái feed water trên này xuống đây rồi đúng không ạ? Xong rồi đến cái phần mà được tuần hoàn, phần feed water được tuần hoàn thì mình sẽ phải trừ đi. Đó thì ở đây là sẽ trừ. 그다음에 이 부분 이거는 Còn phần này 이거는 둘 중에 큰 단도 소프트에서 출력하는 건데요. cái này có nghĩa là từ một trong hai giá trị này, giá trị nào lớn hơn thì nó sẽ được lấy giá trị đấy để đi thông qua. 큰 단도 소프트에서 출력하는 건데 최고가 우리 30%가 보일러 미니멈 서플레이션 출력이지 않습니까? Thì đây là sẽ là một trong hai giá trị này, giá trị nào lớn hơn để được thông qua. Còn cái giá trị flow thấp nhất của boiler như thầy nói là 30% đúng không ạ? 이 미니멈 출력은 되려면 아마 여기는 700톤 정도 Còn 되거든요. lưu lượng thấp nhất của ở đây là chắc là khoảng 700 tấn. 700톤 정도 미니멈 플로우하고 Cái minimum flow của mình là khoảng 700 tấn. 스프레이 플로우 2개 Cộng với cả flow với lưu lượng của hai cái spray, hai cái phun này cộng vào đây. 확진도보다 큰 값이 항상 보일러
현재 이쪽으로 키워드 디멘트가 작죠. Thì lúc này là lúc này Twitter cái domain của mình nó sẽ nhỏ đúng không ạ? 근데 이게 작더라고. Dù là nó nhỏ. 미니멈 플루가 선택돼야 돼요. 이게 미니멈 플루 더 작으면 이 미니멈 플루가 선택돼서 키워드 디멘트가 된다. 그런 얘기입니다. Thế tức là nếu mà lúc đầu nó nhỏ á, thì là nó sẽ nhỏ hơn giá trị minimum đúng không? Thì giá trị minimum này nó sẽ được xuống và giá trị minimum này nó sẽ trở thành cái giá trị mà cung cấp Twitter vào. 그래서 기록되는 보일러에 들어가는 연료가 작기 때문에 키워드와 디멘트가 작아서 이게 작으니까 기록되는 이 값이 미니멈 플루 이게 선택된다. Thế tức là khi khởi động bắt đầu khởi động boiler vừa mới bắt đầu khởi động ấy, thì bao giờ cái giá trị boiler master demand này nó cũng sẽ rất là thấp bởi vì là nguyên liệu nó đang vào dần dần. Thế là cái giá trị minimum flow này của nó bao giờ nó cũng sẽ lớn hơn giá trị dưới này. Nên lúc nào khởi động thì giá trị này nó cũng sẽ được chọn để trở thành giá trị set point ở đằng sau. 그다음에 이 부분은 아까 얘기한 그 트림이죠, 트림. Còn phần này là cái phần trim vừa rồi em có nói đấy. Phần này. 요거. Đó. 이건데 Là cái trim này đó. Phần cộng. Cái phần nhân này là 0.8, 1.2 này. 이 트림은 이제 세계적으로 보일러가 몇 개 있는데 벤슨 보일러, Ở trên thế giới có một vài cái boiler chính như là Benson này. Benson. Rồi. 이런 보일러들은 보통 다 곱하기를 하는데 Thường như boiler này thì nó sẽ là về giá trị stream này nó sẽ là nhân. 이 일본의 IHI 보일러는 더하기를 해. Còn IHI. IHI là bên mình dùng cái này đúng không? Dạ. Thì thường là quantity á, thường nó sẽ là cộng. 그래서 처음에 이제 이거 시작할 때 곱하기나 더하기나 같은 것이다라는 얘기를 먼저 하는 겁니다. Thế nên vừa rồi nói là tùy từng có hãng từ nhân, có hãng là cộng. Từ là nhân hay là cộng thì nó cũng là một cái nguyên lý giống nhau vậy. 그리고 이 IHI 보일러를 더하기를 해서 Thế nên là cái stream này của mình ở đây là cộng đấy. Thì mình sẽ cộng thêm vào. 그 한국에서 IHI 보일러는 플러스 템프 Ở boiler này nó sẽ có phân là nhiệt độ phân. Bề mặt nhé. 퍼넥스에서 벗어나는 스팀의 온도. Nhiệt độ của hơi khi mà thoát ra khỏi bề mặt ạ. 이 온도에 따른 Nó tùy theo cái nhiệt độ ở đây. Nó sẽ là phân outlet steam thêm và nhiệt độ. 온도에 따라서 엔탈피를 검출해요. Nó sẽ kiểm tra cái enthalpy ở đây. 그 스팀의 엔탈피. Steam enthalpy. 엔탈피를 검출하고 그거하고 Enthalpy는 한국어로 뭐예요? 칼로리. Nó sẽ là 열에는 nó là nhiệt trị. nhiệt lượng. Cái này là nhiệt lượng. 열 에너지를 검출하고 Nó sẽ kiểm tra nhiệt trị của Nhiệt lượng. 그다음에 보일러 마사 kiểm tra nhiệt lượng. 보일러 마사 연료량이 정해지면은 그 엔탈피의 셋 포인트가 정해져요. Thì khi mà boiler master nó đã xác nhận được giá trị thì đến đây nó sẽ trở thành giá trị. 셋 포인트가 정해져서 에어아웃 돼가지고 Khi còn cái set point rồi thì ở đây nó sẽ ra được giá trị error ở đây. 그리고 PI 한 다음에 Sau đấy nó tiếp tục là PI ở đây. 이걸 가지고 0. 마이너스 20에서 플러스 20으로 Rồi là FX하고 nó sẽ có hàng là khoảng minus 20 từ âm 20 cho đến 20. Cái FT ở đấy để làm gì hả chị? Có cái FT trước khi đến FX ạ. Không, từ đó FT. Dạ. Đây ạ. Dạ đúng. Đây là gì đúng không? Dạ. Ý nghĩa của 모델입니다. Mục đích của cái đấy. nó là cái mô đồ, 모델. nó là cái mẫu, 요거. cái mô đồ ở đây này.
백센트 한 다음에 이거를 드라이 모드 이렇게. Thì sẽ có trường hợp là 드라이 nó sẽ 모드는 ra ở đây là một là khi mà mình 테프레에서만 되게 물이 없는 거죠. 드라이 모드는 테프레에서 되게 물이 없고 고가 있고. chế độ khô khi mà ở separator không có nước đúng không ạ? Và không có hơi. 고치려면 때 이쪽으로 선택해가지고 Tức là trong cái lúc mà mình nằm công suất cao á, 이거 세포인트를 트림하는 거죠. 더하고 세포 플레이서. 이 드라이 모드 khi mà ở chế độ khô này 드라이 모드일 때 이쪽으로 와서 thì nó sẽ ra tín hiệu về đây, 이게 다시 이쪽으로 오기 때문에 xong rồi nó sẽ đi xuống dưới này, 피노드 세포인트를 트림하는 거죠. rồi thì nó sẽ điều chỉnh cái giá trị set point của bước đầu ạ. 알아듣는 거예요. 그래서 여기 온도 가지고 이렇게 트림하고 있죠. 피노드 세포인트를. Cái ở đây như thầy nói vừa rồi là tùy theo nhiệt độ mà mình sẽ điều chỉnh set point đúng không ạ? Của bước đầu đúng không? 여기 온도 세포인트 있고 Thì mình sẽ có 피부 온도 있고 nhiệt độ thực tế này, rồi đến nhiệt độ của set point, và nó sẽ sử dụng cái đó để nó stream, tức là nó biến đổi cái set point của filter ngay từ đầu á. 그런데 여기는 온도 가지고 트림하지 않고 엔탈피를 트림하고 있어요. 엔탈피까지. Nó sẽ còn ở đây ấy, thì là nó sẽ biến đổi như là nó sẽ stream bằng một cái nhiệt lượng, nó sẽ dựa theo cái nhiệt lượng. 엔탈피 가지고 트림하고 있고 그 다음에 이쪽 엔탈피로 트림 한번 하고 Thì mình sử dụng cái giá trị nhiệt lượng này để mình stream, tức là để mình thay đổi. 하나 더 좋아하는 게 여기 좋아하는 것은 램프 스팀 다이어트거든요. 이건 무슨 양을 Ngoài cái giá trị về stream bằng cái nhiệt lượng này ra thì nó phía bên trên nó còn một cái giá trị nữa đây. 에코 쪽은 에코는 Ở phía echo 우리 에코는 스팀이 정상적인 게 있으면 돼요. 있으면 안 돼요. 에코. ăn thì 에코는 정상 운전 중에 스팀이 생기면 안 되는 거예요? 아니면 스팀이 생기는 nhưng 거예요? ở trong lúc vận hành echo thì là có hơi thì là phải có hơi hay là phải không có hơi? Phải có hơi đúng không? Steam 있어요. 에코는 스팀이 있으면 안 됩니다. Ở Không echo ghi nhận. không Em được có cũng hơi. không xin không. 에코는 스팀이 있으면 안 돼요. 왜냐면은 에코는 그 논에서 연소가스가 열을 가지고 빠져나갈 때 Tức là 그 열을 에코가 딱 잡는 거잖아요. echo là nó để 그래, thu 소유- nhiệt đúng không ạ? 그래서 효율을 상승시키는 거예요. Để tăng hiệu suất. 그런데 에코에 스팀이 있으면은 Nếu mà echo mà có hơi á, 이 스팀은 열 전달을 잘 못해요. thì nó sẽ làm giảm cái quá trình truyền nhiệt. 그래서 그 포너스에서 밖으로 빠져나가는 연소가스의 열에너지를 이 흡수를 많이 하려면 물 상태도 있어야 되는 거예요. 에코에. Tức là ở echo thì lúc nào nó cũng phải để ở tình trạng là có nước chứ không phải là hơi, để nó truyền tải được, nó hấp thu được nhiệt và nó truyền tải được nhiệt tốt nhất. 그래서 에코에 물이 생기는 걸 방지하려면 어떻게 해야 되겠어요? 아니 에코에 스팀이 생기는 걸 방지하려면 Nếu mà để mình làm nào để mình phòng tránh cái việc là sinh hơi của echo ạ? 스팀 테이블을 보고 스팀이 생기지 않는 영역으로 온도와 압력을 유지를 해야 돼요. Thì để tránh tình trạng là có hơi của echo ấy, thì mình sẽ nhìn trên cái bảng cái table của steam nhá, thì mình sẽ giữ được một cái mức áp suất và nhiệt độ ổn định để mà nó không sinh hơi tùy theo cái table đó. 그 용어가 에코 엔티 스팀입니다. Thì cái tên kỹ thuật của nó là echo anti streaming. 에코 엔티 스팀. 그래서 에코의 Thì đây nhiệt độ outlet của nhiệt độ ra của echo này. 세퍼레이터 쪽에 압력을 받아가지고 비교해가지고 Nó sẽ so sánh với cả áp suất của separator bên thanh đó, rồi nó sẽ ra được một cái giá trị. 그래서 에코 온도가 만약에 에코 온도가 너무 많이 높아지면 이게 줄어들어요. Ví dụ như
그래서 이 컨트롤은 이건 트림이에요. Cái này cũng là trim, tức là thay đổi giá trị set point, đó là cái 다이어트 트림인데 이런 보일러에는 저런 기능이 없어요. nhưng mà nếu mà là bốn cái hãng boiler này thì sẽ không có cái chức năng như thế. 근데 IHIG는 저런 개념을 넣어서 Nhưng mà ISI của mình là sẽ có thêm một cái khái niệm đó để đưa vào. 에코를 좀 더 정확하게 관리한다 이런 뜻입니다. Thì có nghĩa là nó giúp việc là quản lý eco chính xác hơn. 그다음에 이제 그 보일러 기름때는 Khi mà mình bắt đầu khởi động 웨트 모드 boiler 나가죠. 웨트 모드. thì nó sẽ là chế độ ướt đúng không ạ? 웨트 모드에는 BCP가 돌고 Thì lúc này PCB của mình sẽ quay đúng không ạ? Mình sẽ vận hành đúng không? 그다음에 BCP 위에 있는 탱크에 물이 있어요. Thì trên PCB là có một cái bể chứa đúng không ạ? Thì là lúc đấy nó sẽ có nước. 그리고 그때는 웨트 모드라고 하고 Thì lúc đấy sẽ là chế độ ướt. 웨트 모드 상태에서는 이 신호가 이렇게 가는 Thì 거예요. lúc đấy tín hiệu nó sẽ đi theo đường như vậy. 이 드라이가 가는 것이 아니고 이 웨트가 간다. Thì lúc mà chế độ ướt ấy, thì nó sẽ tín hiệu nó không đi theo đường dry này, không bị khô mà là tín hiệu nó sẽ đi từ đường ướt. 기름때 그렇게 간다는 거예요. 이 Thường là lúc khởi động mà thì nó lúc khởi động thì mới là chế độ ướt này thôi. 웨트 모드에서 트림은 이것도 역시 아까 플러스 아웃네 Thì cái swing, cái thay đổi của chế độ ướt ấy, thì nó sẽ tùy thuộc vào cái cũng giống như vậy, là nó cũng là cái furnace outlet steam tempo, nhiệt độ của hơi thoát ra khỏi cái bề mặt này. 피드백 받고 Nó cũng sẽ có đến nhận đây là feedback ở đây này. 그다음에 세포레이트는 세포레타 탱크 Set point của nó sẽ là 남들에게 từ cái bể xả của separator xuống. 그 온도를 산출해서 트림 웨트랑 트림한다. Nó sẽ so sánh, nó sẽ lấy cái nhiệt độ ở bên trên xuống để 그럼 이건 뭐겠습니까? 이거? thế còn cái FX ở đây mà nó biết là gì? 이거 압력 때 온도 세포레이트를 발생시키잖아요. Cái này là từ áp lực áp lực rồi nó sẽ biến biến thành nhiệt độ đúng không? 압력일 때 이거 포화 온도가 그렇게 포화 온도. Thì nó sẽ là từ áp lực như này, cái bảng biến thành nhiệt độ. 포화 온도를 세포레이트를 삼고 Nó sẽ là thành cái set point của nhiệt độ. 실제 온도를 받아가지고 Sau đấy đây là nhiệt độ set, nó sẽ set point của nhiệt độ ở đầu này. 이걸 Còn đây là 가지고 nhiệt độ thực tế, nó sẽ so sánh. 이걸 가지고 Xong rồi nó sẽ thành giá trị 피벗을 ở đây. 수행한다. Rồi nó sẽ stream xuống đây để nó stream cái set point ở đầu này. 그리고 거기 온도가 너무 높으면 Nếu mà nhiệt độ mà quá cao á, 도내를 떠나는 온도가 너무 높으면은 nếu mà cái chỗ furnace outlet hay là steam mà nhiệt độ của nó cao á, 온도가 너무 높으면은 셋포인트가 높은 거죠. 높으면 물을 너무 높으니까 nếu mà nhiệt độ cao quá 물을 더 넣어야 되죠. thì lúc này mình sẽ phải cho thêm nước đúng không ạ? 온도가 너무 높으면 물을 더 넣어야 되죠. Nếu mà nhiệt độ cao thì tức là phải cho thêm 그래서 nước. 이 온도가 커지면 Nếu mà để nhiệt độ cao lên á, 플러스 값에서 thì giá trị này nó sẽ là thành giá trị cộng. 플러스 값이라서 여기다 더하니까 물이 많아요. Thì đây số thứ này nó cũng sẽ là giá trị cộng và sẽ ra lên đây là thành một giá trị to hơn. 이거 이해가 됐습니까? Mọi người hiểu chưa ạ? 이해가 됐어요? Yes. 여기 학생 Hiểu rồi đúng không ạ? Yes. 여기까지인가 이건 여기까지. Này là đến phần này thì phải giải thích sau rồi nhé. 그다음에 5분밖에 안 남았어요. 그러면 이번 시간에는 오히려 이렇게 기초지만 이게 대단히 중요한 거죠. 전체를 설명하니까. Ngày hôm nay là thầy dẫn buổi chiều nay mình thấy là thầy giảng về cái phần cơ bản của boiler ấy, thì nó cũng đơn giản thôi nhưng mà nó cũng rất là quan trọng đúng không ạ? 그리고 혹시 이제 5분밖에 안 남아서 질문 있으면 하나 누군가 Bây giờ 해주시고 mình còn 5 phút 끝내세요. nữa thôi ạ. Thì bây giờ mọi người có câu hỏi nào với thầy không ạ? Thì thầy sẽ trả lời ạ. thầy có thể giảng mấy cái hệ số
KP, KI, KD của PID, của hàm PID. 혹시 PID, KP, KI, KD 이런 tổng quan. 지금은 그 너무 시간 많이 걸리니까 다음 보일러 시간이야. Nhưng mà bây giờ giảng thì sợ nó rất là mất nhiều thời gian nên tiết boiler sau thì thầy sẽ giảng cho mình PID. 다음 보일러 때 내일 금요일 là 금요일 mình còn một cái tiết boiler advanced ấy thì là hôm đấy thầy như là chiều thứ 6 thầy sẽ giảng cho mình đó. 이제 투밍하는 거 기본만 말씀드리면 Thầy sẽ nói thêm một chút về cái tuning đấy ạ. Dạ. Các bạn tuning ấy. 이 공정이 느리면 Nếu mà cái quá trình này mà nó chậm á, 이 공정이 느리다고 느리면 그러니까 이 밸브를 열어도 압력이 착착을 하자. ví dụ như là cái quá trình này bị chậm lại, ví dụ mình mở van rồi nhưng mà áp lực của nó lên rất là chậm. 그럴 때는 PK를 줄이고 Lúc này thì mình cái key gain này mình sẽ phải giảm xuống này. 점프 시간을 증가시키고 Còn thời gian thì mình sẽ phải tăng lên, cái key này sẽ phải tăng lên. 왜냐하면 얘가 느린데 Bởi vì là cái này thì nó chậm đúng không? Cái bên này nó đang bị chậm. 얘를 키보다 강력하게 하면 Thì nó sẽ mình phải làm tăng cái giá trị này lên, tăng lên. 이 공정이 도저히 이 컨트롤러한테 맞출 수가 없어요. 그리고 기본은 얘가 느리고 약하면 얘도 약하게 해야 되는데 약하게 한다는 뜻은 개인은 줄이고 비례 개를 줄이고 Tức là nếu mà cái chỗ này nó chậm ấy mà mình điều khiển PID thì để cái giá trị này nó quá to ấy thì nó sẽ cũng không điều khiển được. 점프 시간을 줄이는 거예요. 얘도 줄이고 얘도 줄이고. Thế thì lúc này 얘를 줄이고 얘를 키우고 thì lúc này mình phải để cái giá trị gain này là nó sẽ phải thấp xuống để giảm giá trị gain. Còn time và t ấy, time này thì mình sẽ phải để nó tăng lên, cái thời gian thì phải tăng lên, còn cái gọi là gì, cái phần thêm ấy thì nó sẽ phải xuống thấp. Thầy giải thích lại. 얘가 이제 그때 가서 Thế thì 그때 ngày 엄청 mai từ thứ 6 thì thầy sẽ giải thích kỹ hơn nữa. 투명 시간이 잠깐 있으니까 그때 얘기가 Lúc mình sẽ có một phần học về tuning đấy để chiều thứ 6. Thì cái